Không phải ai đứng trên bục cao nhất cũng là người đáng nể, và không phải ai thua cuộc cũng cúi đầu. Trận chung kết VTV Cup 2025, đội tuyển bóng chuyền nữ Việt Nam thất bại. Cả sân im lặng, các cầu thủ mệt nhoài, nước mắt rơi lên, tiếc nuối cho trận đấu, cho bản thân và cho người hâm mộ. Nhưng có một người vẫn đứng đó, Trần Thị Thanh Thúy, không giấu được nỗi buồn, nhưng cũng không cho phép bản thân gục xuống. Không thể ăn mừng, không thể đổ lỗi, cảm xúc không thể diễn tả, chỉ đơn giản là đứng vững. Vì cô là đội trưởng, người chịu trách nhiệm đầu tiên và là người phải đứng thẳng cuối cùng. Khởi đầu của một đội trưởng. 13 tuổi bắt đầu chơi bóng chuyền, Thanh Thúy không phải hiện tượng nổi bật ngay từ đầu. Cao nhưng chưa mạnh, gầy nhưng lại rất lìn. Người khác có thể sợ đau, cô thì không. Người khác cần động viên, cô thì quen làm một mình. Không nhiều người ở lứa tuổi đó nghĩ được như vậy. Nhưng Thúy khác, cô coi bóng chuyền là đường lui cuối cùng. Nếu không đủ tốt, cô tự rèn lại. Nếu không được chọn, cô không than vãn. 16 tuổi, cô được gọi lên đội tuyển quốc gia. Một bước ngoặt sớm nhưng đầy áp lực. Thay vì bị choáng ngợp, Thúy coi đó là cơ hội để rèn mình, để chứng minh rằng mình xứng đáng. Không nổi bật bằng kỹ thuật, nhưng cô lại khiến tất cả phải để mắt nhờ sự chuyên nghiệp, khả năng tiếp thu nhanh và tinh thần kỷ luật vượt tuổi. Không trễ một buổi tập, không viện cớ khi gặp khó, không để tâm lý ảnh hưởng đến đồng đội. Những điều đó giúp cô chiếm được niềm tin của ban huấn luyện và đồng đội từ rất sớm. Và rồi, không lâu sau đó, chiếc băng đội trưởng đội tuyển Việt Nam được trao vào tay cô, không phải vì tuổi tác hay hình thức, mà vì cô là người duy nhất lúc ấy đáp ứng đầy đủ cả trình độ, thái độ và bản lĩnh lãnh đạo. Đó là cách một người đội trưởng được hình thành, không phải nhờ may mắn, mà bằng sự kỷ luật, rèn luyện và bản lĩnh vượt trội. Khi ra nước ngoài thi đấu, nhiều người nghĩ đó là giấc mơ, một vinh dự lớn, một bệ phóng cho sự nghiệp. Nhưng với Thanh Thúy, giấc mơ ấy đi kèm với đơn độc, lạnh giá và cả những ánh mắt nghi ngờ. 7 lần xuất ngoại từ Thái Lan, Đài Loan, Nhật Bản cho đến Thổ Nhĩ Kỳ không lần nào dễ dàng. Mỗi lần là một lần bắt đầu lại từ con số 0, ngôn ngữ khác, văn hóa khác, cách huấn luyện khác và cả định kiến với vận động viên Đông Nam Á. Ở Nhật Bản, cô buộc phải thích nghi với guồng quay huấn luyện cực kỳ kỷ luật và khắt khe. Những buổi tập kéo dài đến kiệt sức, những quy định nghiêm ngặt đến từng chi tiết nhỏ. Nhưng Thúy không than phiền, cô chọn rèn mình theo cách của họ và phát triển vượt bậc. Theo Thổ Nhĩ Kỳ, bóng chuyền là cuộc chiến thể lực, tốc độ và sức mạnh lên ngôi. Cô liên tục bị chấn thương đeo bám. Mỗi sáng thức dậy là một cuộc đấu với chính cơ thể mình. Nhưng thay vì nghỉ dài hạn, cô âm thầm tập hồi phục, nén đau để trở lại. Không đăng bài than vãn, không lên mạng kể khổ, không tìm lý do để trốn tránh. Cô chờ từng cơ hội nhỏ nhất để được ra sân, để nâng cao trình độ, để học hỏi từ nền bóng chuyền hàng đầu châu Âu. Cô chọn phát triển trong im lặng. Và đó chính là kỷ luật, kiểu kỷ luật mà không ai chứng kiến, không ai vỗ tay, không cần ống kính hay tán dương. Chỉ cần bản thân mỗi ngày một tốt hơn. Người khác có thể chọn nghỉ khi không được đánh chính. Còn Thúy thì tìm mọi cách để được thi đấu, dù chỉ vài phút, dù chỉ một pha bóng. Người khác giữ sức cho giải sau, còn cô lao đầu vào bóng, chắn từng quả, đỡ từng cú đập, lăn xả từng pha để cứu bóng. Dù cơ thể có lúc đau đến phát rung, dù mồ hôi ướt đẫm áo và thở không ra hơi. Bởi vì với Thúy, đó không đơn thuần là bóng chuyền, đó là danh dự, là sự cam kết với nghề, là thứ không ai ép được, nhưng cô tự ép mình đến cùng. Quay lại trận chung kết VTV Cup 2025, đêm ngày 5 tháng 7, cuộc đối đầu khốc liệt với một câu lạc bộ hàng đầu đến từ Nga Korabeka, nơi bóng chuyền được xây dựng trên nền tảng sức mạnh, tốc độ và hệ thống chiến thuật chặt chẽ. Ngay từ đầu trận, Việt Nam được đánh giá là cửa dưới, nhưng set 1 trôi qua trong thế trận giằng co nhờ tinh thần chiến đấu. Sang set 2, Việt Nam vỡ vụn, nhiều khán giả đã bắt đầu lo ngại. Phòng ngự rối loạn, phối hợp thiếu ăn ý của đội bóng, bước một lỗi liên tục, một vài cái lắc đầu, vài ánh mắt hoang mang hiện rõ trên sân. Nhiều cầu thủ đã mất bình tĩnh. Chỉ có một người không gục, đó là Thanh Thúy. Cô không phải là người ghi nhiều điểm nhất, cũng không phải người lên hình nhiều nhất, nhưng chính sự hiện diện vững chãi của cô là thứ duy nhất giữ cả đội khỏi tan rã. Thúy không trách ai, không quát tháo, không ngước lên cầu cứu khán đài. Cô chỉ âm thầm làm điều mình phải làm, chắn bóng, đỡ bóng, kêu gọi đội hình, ra dấu hiệu chiến thuật. Cô luôn đúng vị trí, đúng thời điểm và đặc biệt luôn bình tĩnh. Phòng ngự kiên cường, chịu đòn để Bích Tuyền có khoảng trống tấn công, che chắn tinh thần để các đàn em khỏi vỡ trận. Cô biết nếu để tâm lý tiêu cực lan ra sân, mọi thứ sẽ sụp đổ không cứu vãn. Dù bản thân đã kiệt sức sau 2 set đầu, cô vẫn không chùn bước, vẫn cố giữ dáng đứng thẳng, giọng nói rõ ràng, tập trung đầy quyết tâm cho từng pha bóng. Đó không phải là sự cứng đầu mà là ý chí thép, tinh thần vững vàng để chiến đấu cùng đội bóng, chiến đấu vì người hâm mộ, vì ngôi sao vàng trên ngực áo dù mọi thứ dường như đã vượt ra tầm kiểm soát. Nhưng mà chính sự kiên cường ấy đã vực dậy tinh thần đội tuyển. Việt Nam vùng lên mạnh mẽ, thắng set 3 rồi set 4 trong sự cổ vũ bùng nổ của khán giả. Cô không cần hét to, chỉ là đứng chắn vững vàng, tung ra cú đánh đúng lúc, tập trung cứu từng pha bóng khó và không để tâm lý tiêu cực lan ra sân. Có những thời điểm không ai còn tinh thần đây,
thì chỉ cần một người đứng thẳng là đủ để giữ đội không sụp. Làm đội trưởng không phải để được tung hô, mà là để xuất hiện khi người khác không dám. Là người đi sau cùng khi cả đội bước vào sân, nhưng phải đứng trước tất cả khi đội thất bại. Khi đội thắng, người ta nhớ đến người ghi điểm, người chơi hay nhất trận. Nhưng khi đội thua, người đầu tiên bị gọi tên là đội trưởng. Thanh Thúy hiểu điều đó từ rất sớm, và cô chưa bao giờ lùi bước khỏi trách nhiệm ấy. Không kêu ca, không đùn đẩy, không chờ người khác lên tiếng. Cô luôn là người đầu tiên nhận phần trách nhiệm về mình để đàn em được yên tâm, để đồng đội không phải gánh thêm áp lực ngoài chuyên môn. Khi cầu thủ trẻ bị dư luận chỉ trích, cô lên tiếng bảo vệ. Khi chiến thuật vận hành không hiệu quả, cô là người nhận phần lỗi trước. Dù có hôm chính cô là người đau nhất, hụt hơi nhất và chịu tổn thương nhất. Và dù sau mỗi thất bại, báo chí gọi tên cô nhiều nhất, cô vẫn bước ra, vẫn đứng thẳng, đối diện và trả lời, kể cả khi trong lòng chỉ muốn im lặng. Cô chuyên nghiệp, điềm đạm, không phô trương, là người âm thầm sắp xếp, âm thầm giữ nhịp đội hình, âm thầm ổn định tâm lý đồng đội. Không cần phải nổi bật, không cần được vỗ tay. Nhưng thiếu cô, đội bóng mất phương hướng. Thiếu cô, sân đấu trở nên thiếu trụ cột tinh thần. Cái cách cô gánh vác trách nhiệm, không ồn ào, không phô diễn chính là điều khiến cả đội yên tâm chiến đấu đến cùng. Và đó là sự thể hiện cho câu nói làm đội trưởng không phải để nổi bật. Cô không phải anh hùng, chỉ là người làm điều đúng. Thanh Thúy chưa bao giờ cố gắng để trở thành người đặc biệt, không tìm cách trở thành ngôi sao, không cố thu hút sự chú ý. Cô chỉ lặng lẽ làm tròn vai của một người đội trưởng. Cô hiểu rất rõ, không phải đội bóng nào cũng có người dẫn dắt tốt, và không phải lúc nào đội cũng trong trạng thái lý tưởng. Chính vì vậy, cô chọn cho mình một nguyên tắc phải có mặt khi cần nhất. Không phải vì vinh quang, không phải để được ca tụng, mà vì cô biết đội bóng cần một người bình tĩnh, đáng tin và đủ mạnh mẽ để đứng vững giữa tâm bão. Cô không bước ra ánh sáng, nhưng luôn xuất hiện giữa dòng gió. Khi đội mất phương hướng, khi trận đấu rơi vào bế tắc, khi tinh thần đi xuống, người đầu tiên tiến lên gần như luôn là Thúy. Không ai bắt buộc cô phải gồng mình lên như thế, nhưng cô chọn như vậy vì cô hiểu nếu mình gục, cả đội sẽ không còn chỗ bám víu. Dù đau, dù mệt, dù bị chỉ trích, cô chưa từng biến mất. Cô không giỏi đổ lỗi, cũng không giỏi làm mau, nhưng lại rất giỏi chịu đựng, chịu trách nhiệm và chịu hy sinh. Cô là người mà đồng đội có thể trông vào, người hâm mộ có thể tin tưởng, huấn luyện viên có thể yên tâm. Không phải vì cô là người hay nhất, mà vì cô là người không bỏ cuộc. Cái gọi là uy tín không đến từ một trận đấu hay một cú đập bóng đỉnh cao. Nó đến từ hàng ngàn giờ tập không ai biết, hàng trăm lần đau vẫn lên sân và vô số khoảnh khắc hy sinh thầm lặng. Thứ bản lĩnh đó không ai dạy được. Nó là kết quả của năm tháng, của trải nghiệm và của một trái tim luôn đặt đội bóng lên trên bản thân mình. Thanh Thúy không cần ai tung hô, nhưng bóng chuyền nữ Việt Nam cần ghi nhận những người như cô. Không phải ai cũng đủ sức làm đội trưởng, và càng không phải ai cũng làm được 10 năm liên tiếp ở vị trí đó. Trong một đội tuyển ngày càng trẻ hóa, áp lực càng lớn. Nếu bạn từng xem Thúy thi đấu, bạn sẽ hiểu. Đôi khi, điều tạo nên sức mạnh không phải cú đập mạnh nhất, mà là cái lưng thẳng giữa lúc đội hình gục ngã. Thanh Thúy, một đội trưởng không cần danh hiệu để chứng minh bản lĩnh, thì cần được tiếp tục đứng trên sân trong màu áo đỏ là đủ. Nếu bạn đã cảm nhận được tinh thần kỷ luật, bền bỉ và không bao giờ gục ngã của Thanh Thúy, hãy để lại một like cho video này như một lời ủng hộ cho người đội trưởng kiên cường ấy. Đó không chỉ là sự cổ vũ dành cho Thúy, mà còn là động lực để chúng tôi tiếp tục thực hiện thêm nhiều video sâu sắc hơn, cảm xúc hơn về hành trình của cô và những người truyền cảm hứng từ thể thao Việt Nam. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào trong hành trình vươn lên không mệt mỏi của Thanh Thúy. Xin cảm ơn quý khán giả đã theo dõi đến phút cuối cùng. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.